Bản tin ngày 22 tháng 7. 1. Elon Musk và Nick Carter tin rằng giá Bitcoin đang trở nên tốt hơn. Phát biểu tại Derby World, một sự kiện Bitcoin online, Musk cho rằng Tesla đang trên đà chấp nhận tiền điện tử một lần nữa, theo những dấu hiệu đầy hứa hẹn cho thấy tỷ lệ năng lượng tái tạo cho khai thác ngày càng tăng. 2. Tether hứa sẽ kiểm toán trong vài tháng tới. Việc Bezos tuyên bố USDT không phải là một stablecoin thực sự kèm theo các áp lực pháp lý ngày càng tăng, có khả năng dẫn đến một vụ kiểm toán cho USDT. Giá trị vốn hóa thị trường hiện tại của USDT là 62 tỷ đô, tăng trưởng 195% kể từ đầu năm nhưng lại tụt hậu so với các đối thủ USDC và BUSD. 3. Nhà sáng lập Ethereum cho rằng nó phải đổi mới, vượt qua giới hạn của DeFi. Vitalik phát biểu, vượt ra ngoài DeFi không phải là chống lại DeFi, tôi thực sự nghĩ rằng các ứng dụng Ethereum thú vị nhất sẽ kết hợp các yếu tố tài chính và phi tài chính. Tài chính chỉ là lĩnh vực mà công nghệ tập trung thu hút nhiều nhất. Khi mạng lưới Layer 2 hoàn tất, phí giao dịch sẽ không còn là vấn đề của hệ thống. Lúc đó, hệ sinh thái Ethereum phải mở rộng ra ngoài việc chỉ tạo ra các token. 4. Sự bùng nổ NFT lần thứ hai khiến giá Bax tăng cao. Trước sự sụt giảm của Bitcoin xuống dưới 30.000, các token có sản phẩm là game NFT đã có sự tăng giá chóng mặt. Với sự bùng nổ của NFT, cộng thêm việc mở rộng việc giao dịch trên các network khác nhau, Bax token đã chứng kiến sự tăng giá vượt bậc. Điều này chỉ ra thêm rằng thị trường sẽ còn thống trị bởi DeFi và NFT trong thời gian dài. 5. Altcoin phục hồi ngoạn mục khi Bitcoin tăng lên mức 33.000 đô la. Altcoin tăng giá mạnh. Bảng xếp hạng tiền điện tử đồng loại màu sắc xanh, trong diễn biến Bitcoin quay về mốc 32.800 đô la. Trong đó nổi bật nhất là Thelcoin, Matic và AXS. Thelcoin, một giao thức blockchain tập trung vào việc gửi và nhận tiền dựa trên thiết bị di động, tăng 71% trong hôm qua, từ 0.0091 đô lên 0.0158 đô. Khối lượng giao dịch tăng 136% lên 43 triệu đô la. Matic tăng 52% khi Matic Studios được ra mắt, tập trung vào mảng game NFT. AXS cũng tăng hơn 30% nhờ hoạt động của người dùng tăng vọt và cơ hội thu nhập từ game NFT. Mặt khác, thị trường hiện tại đang mang lại nhiều lợi thế cho AXS. 6. Công ty khai thác tiền điện tử Aero nộp hồ sơ IPO tại Hoa Kỳ. Công ty được giao dịch trên sàn chứng khoán London từ năm 2018, vừa qua vừa đệ đơn xin IPO trên sàn chứng khoán Hoa Kỳ, dự kiến sẽ diễn ra vào quý 3 năm 2021. Aero cho biết số lượng cổ phiếu cũng như mức giá vẫn chưa được xác định. Aero hiện đã khai thác 883 Bitcoin tính đến ngày 6 tháng 7 và giữ 1.268 Bitcoin tính đến ngày 30 tháng 6. 7. Công ty của tỷ phú giàu nhất tiền điện tử vừa mua số lượng lớn Bitcoin ở giá dưới 30.000 đô la. Alameda Research, do Sam đứng đầu, người có giá trị tài sản ròng gần đây đạt hơn 8 tỷ đô la, đã tăng cường mua Bitcoin xung quanh mức hỗ trợ tâm lý quan trọng là 30.000 đô la. Sam cho biết 3 tín hiệu phục hồi của Bitcoin đang hiện rõ bao gồm: một là thị trường đã trải qua giai đoạn FUD do các lệnh cấm của Trung Quốc và thông tin mở khóa của Raycel. 2 là sự phục hồi mạnh mẽ của thị trường chứng khoán, và cuối cùng là sự thanh khoản dài hạn yếu trên thị trường phái sinh. 8. Đồng Yuan, tiền kỹ thuật số của Trung Quốc tham gia mảng bảo hiểm. Đồng tiền số Trung Quốc vừa qua vừa thử nghiệm thêm lĩnh vực bảo hiểm sức khỏe liên quan đến dịch Covid-19. Trước đây Yuan đã thí điểm thành công trong các lĩnh vực như thương mại điện tử, thanh toán lương và xổ số. Khi nhiều người dùng quen với việc thanh toán bằng đồng nhân dân tệ kỹ thuật số và số lượng sử dụng đủ lớn, các ứng dụng sẽ mở rộng từ ngành bảo hiểm sang nhiều ngành hơn như dịch vụ tài chính, dịch vụ nhân thọ, và thậm chí cả việc ký quỹ và giao dịch chứng khoán. Cảm ơn các bạn đã lắng nghe. Chúng tôi luôn update những thông tin có giá trị nhất về tổng quan thị trường crypto. Các bạn có thể follow và subscribe channel hoặc tham gia kênh Telegram của CryptoGo để cập nhật tin tức nhanh nhất có thể. Xin lưu ý rằng tin tức được mang tới với mục đích cập nhật thị trường chứ không mang mục đích hướng dẫn đầu tư.